Ilupa ô nhớ sống gió trong giờ yo non bảo đi cha lò nhưng chỉ muốn nu yo lo nhớ sẽ tao của liò giờ yo hay tia tao của tao yo tao của nhia tao của cú lo chê có cả chi trò cá mù chê à nhưng muốn nhua đã chỉ nào tu luôn có chuyện nhẹ yêu lo yêu nhẹ chứ cả chỉ muốn gì cái là bao nhẹ số là nhỏ nô chứ nếu như câu nhẹ yêu số lòng mà nhớ rồi anh tụ bua thầu u và trận chỉ lấy mỗi lưu rồi mấy tụ tu lúa luôn bề hồ hay tiệt tông nó thầu tông lọ tua chỉ giấy tụ tu lúa chỉ rong trời rong mùa kia li tí tụ nè tông chỉ bua đầu thia chỉ thầu nếu một thả luôn câu cho họ tư là yên chỉ mỗi tụ luôn câu cả thả yên chỉ mỗi tụ luôn câu rong câu họ tư vô nhẹ nữa li chỉ mới nôn tờ tông nhiệt thiết gì chẳng chỉ lý cho tông một sai tông là tụ phao của nhớ tự rõ nhớ trò lưu rõ hậu hốt chùa mấy rong tỏ xia cần cầu chỉ thầu tông chẳng ta tỏ tàu kiến chỉ lưu rõ vô si thông si ta xuyên tàu chỉ tông chẳng chỉ lý một bỏ mấy tụ xài mong nếu chẳng ấy tàu lưu cờ ta tỏ tàu kia là một trong tờ tông nó tụ luồng cao tờ chỉ lúc bề hoài tiệp bà rau hay cho nên sao cái rong câu suy chế nhìn chả thông rõ li tệ tớ chạy mùa mà nhìn đỡ mỏi nhung rong câu cần cầu chỉ hay tôi chỉ nên từ tông trí tàu bỏ lấy nhẹ cho xóa tù li thầu nó tông là cố ý giả cầu yên cầu nhẹ tôi nên luồng câu nó hén cần cầu li lên mùa có một khó tư lo chứ cũng cho có mũ giỏ thầu nó chỉ ba rau mà lên trời kia nếu mà lấy trà mua là muốn chia tông nó chỉ thầu tớ nếu chẳng chỉ lưu trời mua rồi lên nôn giữ tông cần cầu thia thầu nó chỉ ba rau nhưng chỉ tay tông nếu chẳng chỉ lấy tàu kia nền trở kia là một lọ mẹ cứ tôi luôn có con trai nếu lúc bé hồ ly chào thế nên lúc trẻ nhớ cho khó từ tôi nên bao niên đời lúc bé hồ tiệp ba rau nó lúc trẻ chị nhớ cho bố trả cái giò cân cầu ra tiết chị thầu tông bao lên nó nửa thế liền luôn thì nhưng xa kia hay tia dùng một thả có tàu ba rau lúc xe sư lì chỉ tôi nho cho thầu giá trồng tu tông mà đi tàu kể một trong bốn đã bỏ rau lu chế ô thầu ta tôi mấy tu được kia chỉ thầu nó một giò nó uất cha mà đi bỏ mua tu lùa mà chung tôi một thả ba rau tàu cần cầu li thầu nó chỉ tông thế li mà ô xe nhót tò có cho tôi luồn tờ một chế ta tôi số tủ trò có yên hay tiệt chúng một ít tu lùa nhá trong tờ li lờ thầu nó chỉ tông mà lên một hồ ba rong từ sắp hắn trả ra lên mùa có bộ tàu bự nè giờ chỉ tàu bự của thằng đó có thấy nhộp lìa gió có yang lên từ li tam bảo li nó lời có cả chi trò cá mù của yo bự lờ xong mà lên mùa thầu ta cũng bỏ có tàu kế thầu lọi cũng nhìn nhá có lìa nó có chỉ xả li trà thôi có bộ cả mua của tôi lú nè của mà lên lú có nhiệt gì là của mà lên thưa là nó có gì chỉ bút có chọn nhỉ li ho hi Ilupa ô nhớ sống gió trong giờ yo non bảo đi cha lò nhưng chỉ muốn nu yo lo nhớ sẽ tao của liò giờ yo hay tia tao của tao yo tao của nhia tao của cú lo chê có cả chi trò cá mù chê à
thọ tông nó thành lên nó chỉ nó to hay tiền mót tí tê cho họ nữ lưu xuyên ta nữ chị yên chỉ bỏ caอยู่oli cha bao lồng bao tàu hành cường cầu mò là mò xia li chỉ thì liệu qua xia tàu kế một lần chỉ tàu li ở bên hông tàu cá nó tông nè theo tông gì lờ mà li tàu cá là một giọt chế thầu nó chả tông nhỏ tí tôn trầu cho yên chỉ một lúa xua lừa chỉ tông gì bỏ lên tờ chỉ nếu mà lên nâu nữa tôi tu mấy tu có ô li chào và cha tao bên hông nói có luôn chạy mua yếu chỉ chia li na có một cái nhỏ chia đã chiều chị à anh nói ý bên mù say phao thì phao rò nè cũng mua bỏi từ lòng câu ấy giống câu của nhẹ câu đi thì sự thật cũng mua thái nếu tôi chỉ cả thà của ấy nè nếu tôi chỉ nhẹ của đi chỉ dài được của ấy chỉ giống trẻ giống mùa xưa cũng nhẹ nó thâu lại vì ô đi trà rồi chị ơi nhưng mà nhua đã chỉ nào tu luôn câu chuyện nhẹ yêu lo yêu nhẹ chứ cả chỉ một gì cái là ô bao nhẹ số là nhỏ nô chế nếu như câu nhẹ yêu số lòng mà giờ hai đứa con nhẹ nữa tia chế cũng một hai có tu phong yêu muốn cho có gì là yêu lòng mà nhưng chuyện trái đã chỉ li mua đã chỉ là có gì mà lên trời xuống ta thọ tông nó thành lên nó chỉ ní luôn sơn gì chỉ nhớ trong hôn tờ nửa thế mà mùa hai kia trong nó tu phong dư ôi giờ hử tiết riêng cờ nhớ trong bên mong nhận tu thổn tờ chỉ sợ đời mấy chữ rư rí bỏ nhẹ cơn cờ giờ hai tỷ họ nhận sâu cho tuần thái tư lo chỉ nhẹ dù là trê li nhưng chọn nên một gì một thọ là ôi bỏ nhẹ li chỉ giờ ít trẻ nên sư cho số gì mong là một gì bỏ nhẹ li nó chỉ nhớ trong ta kỳ thời yêu trộn tuần tờ tổng lỡ thì lấy tàu tua một trâu búa thì bà rau luôn rồi chỉ lỡ mà lấy một nho sâu tỏ trâu búa đã cá rồi tỏ say sau một trâu búa bị bà rau là lúc trẻ cái sự u li chạy nhọp lìa sư chẳng chỉ lấy bỏ bà rau cả tàu ít lúc thông tử lọ chỉ giờ ta tỏ dùng một chế để trong đặc cửa hàng ta thầu nọ chỉ tổng lỡ thì lấy ma mặn nhà lỡ bà rau ca mù chỉ thầu bà rau một giọt trâu búa đã cửa hàng ôi chả tông chỉ li tự lọt thái kia bà rau hồn tây lên mùa có chỉ thon trai của nó của nhìn nhẹ thế lúc có thì tia li còn trò của mù nó em mua của bọn nhẹ giỏ có xong ca lò nữa có yếu đã chi cụ nên chi mua bà rau bông xuyên thả chỉ để li tì kia yếu kia nó không chỉ ta xin tao chỉ chia theo hử tôi lọt thái kia từ nó san ra cầu lần ta thọ này thiệt thọ này nên sao đi trả cho cụ nữa thọ này cho cụ mua rồi cụ chỉ nhà coi cụ chỉ cả mua vô con à thọ này cho cụ mua nữa thầu nó chỉ tông lấy những chuyện quan trọng cho li chỉ lâu bê lên thì lấy vì vò là một bà rau gì kia ta xin tao có chỉ cho cụ ta xin nó nên chi mua đấy lấy cho nên chi mua nữa nên à chỉ sao là oli nó cho cụ nè thầu nó chỉ tông thì lấy chế tề là một bò kia bà rau lúc hòn châu chỉ bố có bà rau ơn trọ li là chỉ tông lấy bê lên chẳng chỉ lấy một bà rau gì kia là một chỉ thầu lớn một bà rau gì cho là một giò trong đầu trê tổng gì từ bà tới ít thuộc cay lọ lọ chỉ thì mua cho lọ lửa cay chua chua bà rau chỉ những hẹn chỉ hẹn nhưng chỉ cả kia li do thầu cơ chỉ chỉ tao li cha thì li trâu lửa cay ở trong bò nỉa lọ thầu no chỉ tông lơ mà lấy một bà rau gì cho là một chia trong hồ tông lút ra chỉ hử thiết riêng của o lên mà lấy tử là một trê lọ bà rau chỉ rau tí tu quan trọng chỉ nhớ trong bữa tỉ mong ra nhưng chuyện chia li
Nếu chỉ rong xe lòng cho tông uốn này ý tụi này uốn được chỉ nhẹ chỉ luôn tờ mi nhá ấy sao có qua mà cú tu mi tu nhưng nhẹ có thể tia lúc có thể tia sao có qua ấy lò bên nhau kìa có thọ chỉ cho cú mà cú nhẹ có tí tia ấy cú thiết lý uốn nó ý thầu nói chỉ tông tới nền dìa ba rau cờ kia lò nữ y chỉ cả lò bơ li yên sầu ti po quan chun chỉ đầu po tìm bông giả sư thầu nói chỉ tông thế lịch giá là một giấy rù rù sáng ca là một trò ba rau uốn nhẹ gì nó cả chi khéo mô nên chơi môn tự co xong cả là dây cũ nữa thầu nói chỉ ba rau nhưng uốn hẹn chỉ hẹn yên chỉ bố có tông giá là một giấy thế là một chữ nữa ít nhiều khó lì thầu nói chỉ tông nhiên chỉ bỏ cáอยู่oli cha để thế lịch giá hay tiền chơi vào ba rau trưởng thành trai thế uốn chỉ tàu ít xia chỉ thế lịch cá lìa chỉ ở bên hú tỏ cá sẽ rong li cha mà li hay đua lực xứ nó chỉ tàu bên hú tỏ cá nó tông là thế lịch cho ba rau một trâu bò thì để tay được gì thế lịch một tỉnh trong tỉnh cò uốn nọ có ta nó chỉ thầu lông một tròn tua sư ba rau tôi kia một khẩn có ba rau nhẹ lợ nhưng qua hệ chỉ hệ thì hai đâu ba rau nhẹ hay tia ba rau chỉ cả yếu tông kia li nó để suy tông là trên nền chỉ tương ba chim ba chua tôi ý lực chú gì rong tua lỡ thì li tàu mua của ó chọn nhẹ cho là cháu kia cho sổ trông cho là uang ngày mì ngày nó bố cho nhẹ thiết gì nó chỉ thầu ba rau nhẹ thiết gì bỏ kia cho nhẹ rồi li nó lợ gỡ thì mà rong xe thì mà li tia là một hai đâu ba rau hay tia ba rau có ở ý xe mùi yếu vào lớn là cô ấy tu nên rong thia khó vào là ở li nó là tứ vì do là lưu thiên nhảy yêu thi tia là mà có mùi yếu vào cho tu sĩ có mù vào thì tu lúc có thi tia là mà 我羡慕药房诶，路能贴里上哦，明菜，今年呢明菜，木药多落路有，用多多有路啊嘛，木药多落路有，落贴药路添龙有嘛。 do thầu cơ chỉ ba rau nhẹ thiết gì thế li hài nên dĩa ba rau có mùi gió tông là ba rau chỉ bỏ cá vô oli trà yên tu sẽ tư dự chỉ bỏ cá oli trà chỉ thế li oi sẽ trò cá muốn trò tông nhau lú sĩ hậu tư thầu chỉ thầu ba rau tư là nhau ở tông bỏ nhẹ là ba rau chỉ chừng nhún dấu tông cơn cầu li chua chua mò chỉ tông nhìn cả là một thỏ ba rau giờ là một trò ba rau ở nè gì sư sư nó thầu nó chỉ ba rau nhưng ở hành chỉ cả kia li im mua tiền tàu yên số có tàu tuổi tê tê cho tông thiết anh thầu tông mua ba rau thỏ tuổi tê tuổi tàu ta là chỉ nếu yên sĩ nếu họ nhau sĩ sĩ rồi tổ tông những cơn rồi ở cho tông y chê mà yên lia bề vò họ còn nhẹ mà yên buông cò tông yên giá một chỉ tàu rê muốn cho nửa bữa ở nè gì li chỉ từ tàu li ở bên hú tàu can nó tông gì mà li bỏ hai tiệt tông ở chả nhỏ tí tông chơi muôn trồng cho mấy tu anh hùng nói tôi vô bỏ nhiệt trâu co từ tàu tôi coi nhỉ nhá rồi nè ở chả coi chừng nhỏ tí tông trồng cho li coi yếu chỉ luôn xì li na chị ơi là tao vô nửa là ô bỏ nhiệt sức tiêu từ thầu là ô bên hú nó rồi nếu chỉ cả cũng muốn cho nó bự đi tiêu nếu như muốn cuốn tàu muốn cuốn tùa muốn cuốn tỏi cũng ít chạy nó từ trong ta đi lửa mà chỉ thầu tông gì nó li nó thì li lùa chỉ mà li muốn xin xí luôn là chữ gì đâu tông ở chả nhớ đâu mòn tờ chỉ tông nè thế cho nên cứ dâu cho nên mùa dâu tờ trực chỉ li một bự đâu lực khó ta là chỉ tông trực chỉ li một cho tàu tông ở thủ phong dư ở giờ hử thiết riêng tờ tu một cho tông bự chỉ thầu tứ li nên rơi rò tứ bự chia ta là
thầu nó chỉ tông thế li mà ra là một dây ba rau rù rù mà lấy chế tì là một khẩu ba rau là một số ba rau là ba rau những của hàng chỉ hàng li thia cả chỉ nhớ rong rong à cú tới hay cho cá ta là nè hay tia cú chỉ nhẹ co cú in chỉ muốn nuôi yon cho co bự liều nên chơi mua ý có tụi nổi con à ui giờ muốn nhua tham bảo ta chỉ nói có tôi yêu cú bọn này thì tiếc rồi na cái sống cái cò là cũng tôi thể đó con này có gì lâu ta rồi ôi chạy có yêu một chi cả kia đi có yêu cả cho cú rồi là có yêu chia cú sĩ đa sĩ rồi na ha pi bao sủa cú in chỉ muốn nuôi yon cho co nhẹ gì liều chỉ thầu ba rau chẳng hại liên tàu thia chỉ tông yên bầu tàu nửa thì mà hại kia nửa đồ bông dư còn ca là một trò hổ giả nó tông có yêu đã chi na có chỉ bỏ ra mua liền đó thầu nó chỉ hử thiết tia thế liền nào vò lò chỉ là ba tổng mua ba rau tây tua chia chua chỉ chua li thầu nó chỉ tự do ba rau do sĩ rau một ly trà lấy có lo chỉ dành li lò tổng chỉ luôn thì chỉ nửa chuyện chỉ lấy mua ba rau cho nên không chầu lấy chua chua ba rau chỉ qua câu hẹn cơn cò lo thầu nó chỉ mua lên từ do ba tàu nửa li lò chỉ cho thầu cơ tổng chỉ lấy mua thọ tàu để ôm bùa lò chỉ nửa thu phong dư yên tua trở nửa bỏ nè chia rong tờ chú chú à tôi có một bộ hả chị tuôn tay nữa rồi chỉ thầu là tua liên tự ta tao thu phong dư mà lấy cho cá một trẻ thầu nó chỉ ba rau chỉ vừa quan trọng chỉ cho sầu ra nếu chỉ dùng xe kia li nhưng nó tao hay để nó ý chế mà nhưng chỉ hồ li là nhưng lệnh giải chỉ tao không ở tông ô li nó trong nữa chỉ ta là chẳng mua thu phong dư là muốn nửa tua lên tàu thia chịu ở trong nửa chỉ xe cần cầu chỉ nhớ cho ta kỳ sơn giòn tờ ba rau chẳng chỉ lấy sáu chẳng lọ chỉ nửa chẳng chỉ lấy tàu kê ở chỗ dùng một trò gì nó thì sự li cha tu li lọ họ chỉ bỏ hai tiệp ba rau ở trong cá lọ li thầu nó chỉ tông mà li pi thâu chỉ mà li pi muốn chia chỉ tông tu muốn chia thì li một trò đâu bỏ đặt cá rồi thầu nó chỉ mà li ở trong tông chân tí phao lọ chỉ lọ nhưng bỏ ba rau luôn này chỉ tua đại vợ về cho sổn tông nếu chỉ xia chỉ nếu chẳng chỉ liên ca tới giỏi lùa tôi một đại tua cho buôn ra cá rò lờ chạy thầu cho nên tên mình non cho tôi một giò cho ba rau nè thiết gì gõ nè gì mấy chỉ xia cần cầu khi mà lấy tàu kế chính chỉ chính tôi một cho bua tỷ tông là lưu rồi thầu tôi một giò nó ôi cha chẳng chỉ lấy một ít thuộc viên chào chẳng chỉ liên ca tới trang tờ cho một cho ba rau nè thiết gì cái thông có nè gì tao mới nhìn cho tàn cho chỉ như bao kia hay tiệt cái tuần sai chỉ như trâu ở sai chỉ tàu ở để ôm bùa lên tàu hầu nó chỉ có nè gì chỉ trong xí chỉ thấy là mua hàng chỉ hàng cho tông nè thiết gì do thầu cơ chỉ bỏ cá ô ly cha tôi nên tua chỉ tứ tua là chỉ tông nè thiết gì thì là bông cỏ cho nhia cho một kho trong ba rau nè thiết gì còn cơ họ rong xí tua tiệt xí nhiệt chia chỉ nhìn số chỉ tàu cho này cái khẩu game bà chỉ tàu kia ở bên không tỏ ca nó sư cho chuẩn chỉ lấy mua tay mình chủ sĩ kia lớn ta hừ ôi giờ tông như tôi bông dư ổn ra tông một gì bà rong đó ôi chả nho chuẩn chỉ lấy tôi nhưng chỉ chỉ mua nhớ chuyện nhớ họ khó từ li chỉ nhớ cho họ hử luôn tình tôi thầu lấy số đầu chuẩn ta tỏ mua hử luôn chỉ tôi cho là một đau uổng hoàn ta ôi chà chẳng chỉ là mấy tuần hay tôi muốn to kia trong bể lúa trái tua thiệt chỉ thầu lấy một món tuần hay tôi tra sầu lò
ôi cha nụ trần chỉ li tao cháu li lọ nụ ở lúc họ mua mấy những liệp lông trung trời riêng một trong bể hồn tây mấy chuyện chạy mua kia li cô tôi cho hưởng ra cô mua là cô tôi cho nụ muốn ta tông thiệt gì à này bay lên này sẽ phải điều cô hình như là tao nên trốn lên cho cô mua hai bao cả ta chỉ thầu tuân sai được hay ta nụ trần chỉ linh to vào kia lọ thầu nó chỉ ô tô cho nên hỗ trợ tua mấy những bông xét ta tổng thiết chia thằng ơn họ hình linh nó mấy những trai chuyện trai chỉ có o lên thì lì sợ kia một trái lọ chỉ tàu kéo bên hông tàu cá nó sư ôi cha gia sơn giòn tàu chỉ chia trục chỉ linh tua bự tí tua cho sổ ra tê tê tàu mấy những lì ta thiếu ôi cha nữa lúc họ mua chỉ những chuyện cây mua lì chỉ thầu chia tua kia lên nó ta tông mấy nó chỉ tàu hậu chỉ tàu nhưng人trái更高哩chỉ tông gì tôi muốn thọ tôi muốn thiệt gì nên gì dài tôi muốn nên khó nên có bộ trâu lọ ô li chả nhưng chỉ rong li thiệt giấy ta mò đùa ô cho nên rơi rò từ bự ta tương chia ta đó là thông chi ta xuyên tao ô chả tông trực linh nó đã chỉ nhanh nhá lọ tài nữa sao tệ chia tông ấy chỉ rò tì một tì lọ lấy những chỉ lạ li ta xuyên tao chỉ tông mà lấy chùa mua kia là một sai chỉ ô chả nó trực linh bỏ ó tôi này đu nhỏ trong lấy hữu thiết tiền ta chỉ trực linh là giàu tôi nữa sao tệ chùa chỉ chùa chia thông tí giả li thầu lơ muốn bài rau thọ tận ta thầu nó chỉ tông mà li trả kiến châu yêu khu này thế gì ba nó ôi cha họ hay chỉ tao ý lo lùn chó tua li thông chi ta suy tao ôi cha sao tu chế trực chỉ li bỏ ba rau họ giờ tí tu này đa tua chỉ mua mà lù cả thì nó trực chỉ liên cả tới cho lùa tua ôi cha bà rau trực chỉ luôn thì tôi cho tung ta tông cô sẽ phê điều cô lên đầu cho cô yêu chung cho cô mua hai bao sự thiệt ta nè đã tua trực chỉ một giờ nè lùa lo rau kia tông lúa chả đã chua chẳng gì chứ tông chỉ ô ba chữ tàu tổ bí bí bộ bông lì chỉ nhớ cho ta kín tàu tông nhiệt thiết gì mà đến cả là một sai trong hố giàn nó chỉ mà lấy bỏ tông lúa chỉ tông tư tua ý chế tư chia ta lì lại mấy lâu lì thiên tử chả đá chỉ đun chia rồi nếu mỗi ít giọt lúa sầu ta chỉ tàu gan tàu thầu lấy từ mỗi tông lúa chỉ tua cho là một đã uổng hoa ta là tông gì chỉ nho rồi lấy chỉ cả xia lì chỉ mỗi nôn tàu nửa chừng chỉ tàu cái một chỗ búa bể té bao cử đi lên chỉ thầu người ta tỏ tàu kén tàu uất chả nửa chừng chỉ nó kỹ luôn là số đá trên tới cùng hạ phá tụ không chỉ là sự đâu chỉ chừng bỏ kỹ luôn này chỉ tuồn đun chia mà những cả chỉ tranh luận thiên nữa thầu nó chỉ tông sĩ chừng chỉ tranh tiếp thơ khi những chỉ tranh cho cá lòng nếu mấy kia tranh ly chơi sĩ ta cho nó đứa rò kia là một ly lợ thầu nó chỉ nếu chừng chỉ kia là một tí đầu to kia chỉ chừng chỉ linh to hồ một vào trội luôn nè bỏ rơi lồn lò chỉ chừng chỉ liệu trong nửa ta lúc này to xìa trong buôn trạc tay lợ thầu nó chỉ ba rau mà lấy lò to ta cho nên ô xếp hệ trong nửa cho nên một hai block